đợt này sắp về, mình đi mua sắm chút đồ về làm quà. Tranh thủ đúng hôm trời đẹp ghê. Cả khu mua sắm cũng bắt đầu trang trí Giáng sinh rộn ràng rồi. Một ngày cuối tuần và mình nghĩ không thể ngồi im trong nhà thế này được. Thế là mình quyết định ra đường đi dạo, ngắm nghía khắp nơi trang trí cho dịp lễ hội đang tới gần. Mình đang trên đường đi học, xong rồi là mình chỉ định đi lượn phố một tí thôi. Xong từ nhà tới trường của mình thì bây giờ vẫn chưa tới trường được thì cũng đã qua được 2 tiếng đồng hồ rồi. Nhưng mà bởi vì là trang trí Noel ở London quá là đẹp ý. Thế là mình thích mê luôn ấy, trời ơi. Xong rồi nhìn mặt mọi người vui vẻ nên mình cũng thấy vui theo nữa. Và cuối cùng thì cũng tới được trường. Nhìn xem đi học từ lúc trường đóng cửa đuổi về. Đèn đèn. Trời lạnh quá. Bên này không phải đeo khẩu trang nhưng mà lạnh quá mình phải đeo khẩu trang cho ấm mắt. Với cả không bị hít khí lạnh vào họng nữa. Trời ơi, lạnh quá má ơi. Mình đang đợi bus để ngồi trên bus xong rồi ngắm đèn thiên thần ở Regent Street. Đúng là một sự rảnh rang của người không bận bịu gì mà. Nhưng mà đang đợi bus và chưa thấy đâu cả. Nhưng mà chắc chắn là nó sẽ phải qua đây. Lạnh quá. Nó hơi nhỏ nghiêng các bạn ạ. Lâu lắm không đi bus. Đến xanh rồi, đi thôi. Let's go. Lại qua được cái đèn đỏ nữa mà vẫn chưa đi. Chắc là cũng mất một lâu phết đấy. Đấy, bình thường tôi không thấy người đâu, sao mà đông thế là giờ. Nhìn đi ôi trời má ơi. Cuối tuần, mọi người tranh thủ tấp nập đi mua sắm trên Oxford Street, đông đúc dã man. Mọi người hay nói Giáng sinh ở London là thời điểm tuyệt vời nhất của năm. Mình nghĩ một phần là do Giáng sinh trang trí lung linh, nhưng phần nhiều có khi là do sự vui vẻ và không khí tích cực ở khắp mọi nơi tạo nên sự kỳ diệu này. Đi một tour ngắm đèn bằng bus cũng rất khác biệt so với khi mình đi bộ loanh quanh. Cứ tưởng là đi sẽ rất nhanh, nhưng mà cũng mất khá thời gian, vì London tắc đường cũng ngang Hà Nội. Give this moment to me while our dream is bright. Put your sweet arms around me. Look at this. Come. I'm gonna miss you. Yeah. You get that? Bye bye. It's not about personality matrixels and charts. It's all about the bumps in your heart.
nay bọn mình sẽ đi trượt băng. Và vì Ranjit chưa bao giờ đi từ khu Greenwich nên mình quyết định đi sớm hơn một xíu để dẫn bạn đi chơi. Và mình cũng không quên rủ dê một người bản địa là Đức để dẫn đi chơi cho chu đáo. Trời hôm đấy trong vắt, nắng thì vàng ươm, nhưng lạnh thì tê tái lòng người. Vẫn là combo mà mình yêu thích. Đi dạo vòng vòng cùng các bạn, ngắm hoàng hôn và có những cuộc nói chuyện vui vẻ. Jake, you're back! Shut your face! I can't back. Được. Be careful. Thank you. Hi, Jake. The cameraman. Me? Where are we going? Where are we? Basically, we are in my University of Greenwich. Buổi chiều hôm ấy, đi dạo trên công viên, mình có quay sang nói với Đức. Những lúc như này là mình cảm nhận thấy rõ cuộc sống của mình ở châu Âu. Là ở giữa công viên rộng lớn, xung quanh là cây cối đang rụng bớt lá chuyển mùa. Ở dưới là thảm cỏ xanh, mà phủ bên trên là lớp sương trắng xóa. Do dạo gần đây trời chuyển lạnh xuống âm độ. Chúng mình đang sống trong một tuổi trẻ, chạy dưới ánh nắng mặt trời của buổi hoàng hôn. Đuổi theo hoàng hôn chưa bao giờ là chuyện dễ cả. Cứ đi vài bước, trời lại chuyển sang thật nhanh một bảng màu khác rồi. Đứng giữa khung cảnh như thế, bỗng nhiên mình thấy một thời tuổi 20 của mình đẹp đẽ trôi qua trước mắt nhanh, tới kỳ lạ, nhưng không hề bị lãng phí. Rồi, thì cảm lúc chị quên mất chị đang buộc tóc hai bên đấy. Ooh, look at the sunset behind us. And the moon at the same time over there. Full moon. Just because, just because caring is loving and loving is caring. Và chúng mình đi trượt băng lần đầu ở London. Đã lạnh lại còn trượt trên băng nên chúng mình cõng người lại. Và mình là người duy nhất ngã trong cả mấy đứa đi với nhau vì mải tạo dáng chụp ảnh. Dù sao thì vé trượt băng ở London đắt điên lên được, không thể ngờ được đấy. Yeah, so when will we do it again? I don't know, you can. You tell. Me? Yeah, when? I don't know. We should do it again, right? Yeah, definitely. Let's hear it.
How rich Ranji? Now the truth is being revealed. Stop it. Let's go, 1-1, yeah. Cuối tuần, mình có bạn từ thành phố khác lên chơi. Mấy đứa em lại tíu tít của mình là người chị già đi chơi loanh quanh, rung răng rung rẻ. Ekip chụp ảnh có bạn Đức Lê và bạn Nhi Võ à? Rồi. Địa điểm chụp ảnh đầu tiên đã được thực hiện xuất sắc. Và chúng ta sẽ đi tới địa điểm tiếp theo. Mặc cho ấm vào. Xong rồi đến cái lúc mà chụp ảnh thì cởi hết ra. Sau đến lúc bảo ốm thì không hiểu tại sao. Bọn mình tới Harrods để ngắm cả tòa nhà được trang trí bằng ánh đèn lung linh. Năm nay Christian Dior chơi lớn ghê luôn. Chả hiểu sao, nhìn từ góc độ nào, Harrods cũng làm mình liên tưởng tới Hollywood những thập niên về trước, với các ngôi sao hạng A đang bước đi trên thảm đỏ vậy. Mình đi lang thang khắp nơi ở London rồi, mà đi nhiều mình thì bao giờ cũng vui hơn. Và càng vui hơn khi mọi người hưởng ứng những trò lố của mình. Nhiều điểm trên đường đi là có chủ đích đến, nhưng nhiều điểm trên cung đường đi bộ này cũng là do mình vô tình lang thang mà thấy được. 1, 2, 3 tất cả cùng ngừng đầu đấy nào. 1, 2, 3. Wow. Ê nhìn đâu, nhìn đâu nhỉ? Nghe nói mọi năm New Bond Street sẽ trang trí bằng hình đuôi công, mà năm nay trang trí có thêm hình vương miện. Mọi người bảo năm nay trang trí như vậy chính là để tưởng niệm nữ hoàng vừa mới mất. Nhìn đẹp lung linh nhỉ? Cơ bản. Ba chúng tôi. Lạnh không? Hơi. Và mình cũng không hiểu gọi là may mắn hay không nữa. Nhưng đi chơi đúng ngày đầu tiên tuyết rơi tại London, cả ba đứa háo hức như trẻ con khi thấy tuyết. Háo hức nhưng cũng lạnh cóng vì tuyết cùng với gió kết hợp. Nhưng không thể phủ nhận, tuyết bao trùm lên London một vẻ đẹp gì đó thật lạ so với những London mình từng thấy. Có một sự lung linh, mong manh hơn so với mọi khi. Tuyết mà, sao có thể bỏ qua được trò ném tuyết chứ? Mọi người chơi ném tuyết từ hai bên vỉa hè. Tuyết hình như khiến mọi người có dịp được quay lại làm trẻ con thì phải. Chúng mình đô đùa dưới thời tiết lạnh cóng. Nhiệt độ càng về đêm càng giảm, nhưng vẫn quyết tâm vượt mưa vượt tuyết để đi chơi. Tiết lộ luôn là ngay 2 ngày hôm sau mình lăn ra sốt và ốm. Đến bây giờ mình thu âm giọng mình vẫn đang khàn khàn vì đau họng, nhưng vẫn thấy thất bỏ vì một buổi đi chơi quá đã. Những trò nghịch ngợm ngớ ngẩn dưới tuyết, dù ngớ ngẩn mà đem lại niềm vui rất to.
từ việc háo hức vẻ đẹp của tuyết thì mình dần nhận ra có vẻ nó không đẹp lắm, mà chỉ lạnh và ẩm ướt thôi. Trời có tuyết một cái, tàu xe bị gián đoạn. Đường về nhà của mình xa xôi, mãi mới về được tới nơi. Dù đã về nhà muộn, mình còn chạy ra khu đằng sau nhà và hiện ra là cả một khu vườn tuyết trắng xóa, đẹp mê ly. Dù đã lạnh cóng mà quá háo hức nên mình lại tung tăng, mãi mới chịu vào nhà, cứ mải mê diễn vai công chúa tuyết. Kẻ thù số 2, chúng ta sẽ cược xem người thắng cuộc là ai, Nhi hay chiếc cây bên đường. Tôi cược 1 phần cho chiếc cây bên đường. Dung. Thấy không? Nhi không, cây ven đường 1. Thành phố được tuyết phủ một màu trắng xóa chỉ sau một đêm, trông vô cùng là lạ mắt. Đây chắc sẽ là chiếc clip cuối cùng của Giáng sinh năm nay. Mình đã có một Giáng sinh thật vui và mình mong mọi người cũng vậy. Và chúc mọi người một mùa Giáng sinh an lành nhé. Merry Christmas!